Nếu như bạn từng bay sang Úc thì bạn sẽ thấy một cảnh rất quen. Trước khi kịp nghĩ đến chuyện đi chơi hay là check-in sống ảo, bạn sẽ bị chặn lại bởi một hệ thống kiểm tra sinh học cực kỳ nghiêm ngặt. Và trong số những thứ bị soi kỹ nhất, có một thứ nghe rất là bình thường nhưng lại cực kỳ nhạy cảm, đó là trái cây. Một quả táo, một quả xoài, thậm chí là một múi cam ăn dở đều có thể khiến bạn gặp rắc rối. Với nhiều người, điều này nghe cảm giác rất quá đáng. Nhưng tại Úc thì vì sao họ lại cấm mang hoa quả vào đất nước này khi nhập cảnh? Ở Úc, mức phạt cho việc mang hoa quả vào mà không hề khai báo thì rất là nặng. Chỉ cần bạn quên khai báo một quả táo hay một miếng bánh có nhân trái cây, mức phạt tại chỗ đã rơi vào khoảng tương đương hơn 40 triệu đồng Việt Nam. Đây là mức rất phổ biến ở sân bay và nhiều người đã toát mồ hôi chỉ vì một món đồ ăn tưởng như vô hại ở trong hành lý. Nếu tình huống bị đánh giá là cố tình che giấu, mức phạt sẽ còn tăng vọt lên đến khoảng hơn 200 triệu đồng tiền Việt. Nặng hơn nữa nếu bị đưa ra tòa, con số có thể lên đến tương đương khoảng 1 tỷ đồng. Nói một cách dễ hiểu, chỉ vì một quả xoài, một quả chuối, một cái quả gì đấy, bạn hoàn toàn có thể phải trả giá ngang một chiếc xe máy xịn, thậm chí là cả một chiếc ô tô. Úc không phải là một quốc gia bình thường. Tại sao lại có những lý do như vậy thì hãy nhìn vào bản đồ. Bạn sẽ thấy nó hoàn toàn tách biệt với phần còn lại của thế giới. Hàng chục triệu năm trước thì Úc đã tách khỏi các lục địa khác và gần như phát triển hệ sinh thái của riêng mình một cách độc lập. Chính sự cô lập đó đã tạo ra một điều rất đặc biệt, hệ sinh thái ở đây cực kỳ riêng biệt. Những loài động vật như là kangaroo, koala hay là những loại cây cỏ đặc trưng đều tiến hóa theo những cách rất riêng và không hề cạnh tranh, không hề va chạm với thế giới bên ngoài. Nghe thì hay đấy, thì thú vị đấy, nhưng nó lại kéo theo một vấn đề rất lớn. Bởi vì những cái loài này nó sống yên bình quá lâu nên hệ sinh thái của nước Úc không có nhiều cơ chế phòng vệ trước những sinh vật ngoại lai. Nói nôm na cho dễ hiểu, cây cối và môi trường ở đây giống như một cái đứa trẻ con lớn lên ở trong nhà kính, rất là khỏe mạnh nhưng lại thiếu miễn dịch trước những thứ từ bên ngoài. Và đây chính là lý do khiến Úc phải cực kỳ cẩn thận với những thứ tưởng như vô hại, ví dụ như là cái quả nọ, cái quả kia. Không chỉ vậy, nếu bạn nghĩ Úc chỉ nổi tiếng với chuột túi và sa mạc thì bạn đang bỏ qua một phần rất lớn của nước Úc, đó là nông nghiệp. Rất nhiều đơn xuất khẩu lao động sang Úc là làm về nông nghiệp. Úc là một trong những quốc gia xuất khẩu nông sản hàng đầu trên thế giới. Mỗi năm họ thu về hàng chục tỷ đô từ trái cây như là táo, nho, cam, xoài, từ thịt như là thịt bò, thịt cừu, từ lúa mì và các loại ngũ cốc khác. Những vùng như là Queensland hay là Victoria có những trang trại trải dài hàng trăm, hàng nghìn hecta. Một vườn táo ở đây to hơn cả một xã ở Việt Nam. Và điều quan trọng là toàn bộ hệ thống này phụ thuộc vào việc giữ cho môi trường phải sạch bệnh. Chỉ cần một loại sâu bệnh mới xuất hiện thì toàn bộ chuỗi sản xuất có thể bị ảnh hưởng, không chỉ là mất mùa mà còn mất luôn cả thị trường xuất khẩu vì các nước khác sẽ lập tức cấm nhập hàng từ Úc. Vậy nên với họ, bảo vệ nông nghiệp không khác gì bảo vệ túi tiền của người dân, bảo vệ túi tiền của quốc gia. Và ở Úc bạn có biết người ta sợ nhất cái gì không? Người nông dân ở nước Úc sợ nhất là những loại ruồi đục quả. Đây là một trong những loài gây hại nguy hiểm nhất đối với nông nghiệp. Một con ruồi cái có thể đẻ trứng trực tiếp vào bên trong trái cây. Khi mà trứng nở ra, ấu trùng sẽ ăn từ trong ra ngoài. Bên ngoài thì nhìn vẫn rất là đẹp nhưng mà bên trong đã bị phá hủy hoàn toàn. Điều đáng sợ đó là tốc độ sinh sản của chúng. Chỉ cần một vài con lọt vào, trong vài tuần chúng có thể tạo ra hàng nghìn con. Và vì Úc không có sẵn thiên địch cho những loài ngoại lai này, chúng có thể lan rộng như cháy rừng. Hãy tưởng tượng một cái vùng trồng trái cây trị giá hàng trăm triệu đô. Chỉ sau vài tháng, toàn bộ trái cây đều bị nhiễm, không bán được, không xuất khẩu được. Người nông dân sẽ trắng tay ngay. Và để kiểm soát lại, chính phủ nước Úc sẽ phải bỏ ra hàng trăm triệu đô la để mà tiêu diệt, để kiểm soát, để cách ly. Tất cả chỉ vì một cái quả nào đó mang từ một cái nước nào đó vào. Không phải lúc nào nguy hiểm cũng nhìn thấy được. Thực tế thì phần đáng sợ nhất lại là những thứ mà mắt thường không thấy. Chúng ta cứ bảo là cái quả này nó sạch, cái quả kia nó làm gì, có cái bệnh gì. Nhưng một quả nào đó vẫn có thể mang theo nấm gây bệnh, virus cho cây trồng và vi khuẩn có hại. Những thứ này có thể ngủ yên ở trong quả, nhưng mà ăn xong, vứt ra môi trường, chúng lại bắt đầu lây lan. Gió, nước, côn trùng sẽ mang mầm bệnh đi khắp nơi. Và vì hệ sinh thái của Úc chưa từng tiếp xúc với những loại mầm bệnh này, nên khi chúng xuất hiện, hậu quả thường rất khó kiểm soát. Có những dịch bệnh cây trồng trên thế giới đã khiến cả ngành nông nghiệp của một quốc gia sụp đổ trong vài năm. Và Úc không muốn mình trở thành một ví dụ tiếp theo. Đúng là trong quá khứ thì họ cũng có bài học rồi. Hãy xem bài học của họ là gì nhé. Thực ra thì Úc không phải lúc nào cũng khó tính như bây giờ. Có một giai đoạn họ cũng khá là thoải mái với việc mang những loài sinh vật từ nơi khác vào, vì cũng nghĩ đơn giản thôi. Thêm vài con vật, thêm vài loại cây có gì mà ghê gớm.
Nhưng chính cái sự vô tư đó lại mở đường cho một trong những chuỗi thảm họa sinh học lớn nhất trong lịch sử. Nổi tiếng nhất là câu chuyện về thỏ. Vâng, đúng là con thỏ đấy. Vào thế kỷ 19 thì một số người châu Âu đã mang thỏ sang Úc để phục vụ cho việc săn bắn và giải trí kiểu quý tộc. Ban đầu là vài chục con, nhưng vì khí hậu thuận lợi, không có thiên địch, tốc độ sinh sản thì lại cực nhanh, số lượng thỏ mới bùng nổ theo cấp số nhân. Thế là chỉ sau có vài chục năm, chúng không còn là thú vui săn bắn nữa mà lại trở thành đại dịch. Có thời điểm số lượng thỏ lên đến hàng trăm triệu con, phủ kín cả những vùng rộng lớn. Hậu quả thì phải nói là cực kỳ nặng nề. Thỏ ăn sạch thảm thực vật, từ cỏ non cho đến cây con, khiến đất đai trơ trụi, không còn cây giữ đất, gió và mưa bắt đầu cuốn trôi lớp đất màu gây xói mòn nghiêm trọng. Những vùng đất từng màu mỡ bị biến thành đất chết, nông dân mất mùa, gia súc không có thức ăn, hệ sinh thái của nước Úc bị đảo lộn hoàn toàn. Thế là họ đã phải chi ra những khoản tiền khổng lồ để kiểm soát thỏ, từ dựng hàng rào hàng nghìn cây số cho đến việc thả virus để giảm số lượng. Nhưng phải mất hàng chục năm họ mới phần nào kiểm soát được cơn ác mộng lông xù này. Chưa dừng lại, Úc còn dính một cú đau khác với cây xương rồng lê gai. Ban đầu loài cây này được mang đến với mục đích đó là làm cảnh và làm hàng rào. Nhưng một lần nữa kịch bản cũ lặp lại, không có thiên địch, lại hợp khí hậu, xương rồng sinh sôi nảy nở cực nhanh. Chỉ trong vài thập kỷ, nó lan rộng hàng triệu hecta đất, biến nhiều khu vực trở thành những khu rừng gai không thể trồng cái gì được. Có thời điểm diện tích bị xâm lấn lên đến hơn 20 triệu hecta, một con số siêu khổng lồ. Bạn có biết nó tương đương với bao nhiêu % diện tích của Việt Nam hay không? Cuối cùng thì Úc phải nhập về một loài côn trùng chuyên ăn xương rồng để kiểm soát, và đó cũng là một trong số ít những lần đánh sinh học thành công. Sau hàng loạt những bài học như vậy, ít nhất là 2 bài học lớn, thì Úc rút ra một bài học cực kỳ đắt giá. Thiên nhiên thì không có chỗ cho những sai lầm như thế nữa. Một sinh vật, một cái quả, một cái cây dù nhỏ đến đâu, nếu mà đặt sai chỗ có thể trở thành thảm họa cấp quốc gia. Và điều đáng nói là những kẻ xâm lấn này thường không đi một mình. Chúng có thể ẩn trong lòng đất, trong nước, trong thực phẩm và đặc biệt là trong trái cây. Một quả táo hay là một quả xoài có thể mang theo trứng côn trùng, nấm bệnh hoặc vi khuẩn mà mắt thường không nhìn thấy. Và khi những thứ đó thoát ra ngoài môi trường, câu chuyện thỏ hay là xương rồng hoàn toàn có thể lặp lại, chỉ là dưới một hình thức khác mà thôi. Chính vì vậy, tốt nhất là cấm luôn ngay từ đầu cho nó rõ ràng. Vì tất cả những lý do trên, Úc đã xây dựng một hệ thống kiểm soát cực kỳ nghiêm ngặt ngay từ cửa ngõ. Khi nhập cảnh thì người ta sẽ phải khai báo thực phẩm mang theo. Nếu không khai báo mà bị phát hiện, mức phạt là rất nặng như đã nói. Ở sân bay cũng có những chú chó nghiệp vụ nghe kể như vậy, được huấn luyện chỉ để ngửi trái cây. Chúng có thể phát hiện một quả táo trong vali dù đã được bọc kín. Cái này thì nhờ những bạn đã đi Úc thì kiểm chứng giúp mình. Hành lý sẽ được soi chiếu kỹ, nhân viên kiểm dịch sẵn sàng mở từng túi, từng hộp để kiểm tra, và nếu phát hiện thì xong ngay. Chúng ta thì thấy căng thẳng, nhưng với họ đây không phải là làm khó cho ai cả mà đang bảo vệ đất nước của họ mà thôi. Đến đây, bạn có thể hiểu vì sao một cái loại trái cây nào đó lại bị nguy hiểm đến mức thế ở Úc. Với một cá nhân, đó chỉ là đồ ăn, nhưng với một quốc gia như Úc, nó có thể là nguồn gốc cho một thảm họa kinh tế. Nếu một loại sâu bệnh mới xâm nhập, nông dân mất mùa, xuất khẩu bị cấm, giá mọi thứ tăng, rồi lại phải chi hàng trăm triệu đô la Mỹ để xử lý. Tất cả những hiệu ứng này cộng lại có thể gây thiệt hại hàng tỷ đô, và điều đáng nói là nó hoàn toàn có thể bắt đầu từ một hành động rất nhỏ, đó là cấm tiệt luôn cái việc mang trái cây vào nước Úc. Nhìn bên ngoài, việc cấm mang trái cây vào Úc có thể khiến nhiều người cảm thấy rất phiền, rất bực. Nhưng nếu nhìn sâu xa hơn, bạn sẽ thấy đây là một chiến lược cực kỳ hợp lý. Và để giữ được sự cân bằng đó, họ phải kiểm soát chặt chẽ mọi thứ từ bên ngoài. Quả táo, quả xoài, một miếng cam không còn là đồ ăn đơn thuần như chúng ta vẫn suy nghĩ. Nó là một sự tiềm ẩn rủi ro. Và với nước Úc, họ chọn cách đơn giản, hiệu quả và rất Úc, đó là cấm. Nếu thấy câu chuyện này thú vị, hãy nhấn nút like. Và nếu có thể, hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tới. Hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo.